Xin chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người đến với kênh YouTube của mình Crochet by Trang My. Và trong cái video ngày hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn các bạn cách móc một chiếc bát hoa đựng kẹo như thế này nhé. Nguyên liệu mình sử dụng cho cái sản phẩm này đó là sợi cốt tông Việt Nam 1mm. Và mình sẽ móc chập đôi hai sợi với nhau nhé. Và khi đó thì mình sẽ sử dụng kim móc là kim 2.5mm ạ. Ngoài ra thì mình cần sử dụng đến kéo, kim khâu và súng bắn keo nến nhé. Đầu tiên thì các bạn sẽ móc cho mình một cái mảnh móc như thế này nhé. Mình có tất cả là 8 mảnh ạ. Đầu tiên thì mình sẽ quấn vòng quanh ngón tay để tạo vòng tròn ma thuật này. Nó tạo một mũi bính. Sau đó là 6 mũi đơn vào cái vòng tròn ma thuật này nhé. 1 2 3 4 5 6 mũi. Sau đó thì mình sẽ kéo cái dây này để cho nó khít lại và nối với mũi đơn đầu tiên. Một mũi trượt đã xong hàng thứ nhất ạ. Hàng thứ hai mình sẽ đi lên một mũi bính với 6 mũi đơn còn lại. Mỗi mũi đơn thì các bạn sẽ móc giúp mình 2 mũi đơn vào một chân đó nhé. Thì đầu tiên là mũi đơn đầu tiên các bạn sẽ móc 2 mũi đơn ạ. 1 2. Sang mũi đơn tiếp theo mình cũng sẽ móc 2 mũi đơn. 1 2. Và các bạn lặp lại như vậy cho đến hết hàng. Kết thúc hàng của mình sẽ như thế này. Các bạn sẽ nối một trượt vào mũi đơn đầu tiên để kết thúc hàng thứ hai. Hàng thứ ba mình sẽ móc là một mũi bính này. Cái mũi này mình không tính, chỉ để móc để lên hàng thôi ạ. Sau đó thì các bạn sẽ lặp lại giúp mình là một mũi đơn vào một mũi đơn, sau đó 2 mũi đơn vào một mũi đơn và lặp lại. Thì một mũi đơn ạ. Bên cạnh là 2 mũi đơn vào cùng một chân móc. Lặp lại như vậy, tương tự một mũi đơn vào một mũi đơn. Sau đó 2 mũi đơn vào một mũi đơn tiếp. Lặp lại thêm 4 lần nữa để đến hết hàng. Sau đó nối một trượt vào mũi đơn đầu tiên để kết thúc ạ. Hàng thứ tư các bạn sẽ tăng tịnh tiến tương tự vào một mũi bính này. Sau đó lặp lại theo chuỗi cụm họa tiết là 2 mũi đơn vào 2 mũi đơn, rồi 2 mũi đơn vào một mũi đơn. Đầu tiên nhé. 2 mũi đơn vào 2 mũi đơn đầu tiên. Đây ạ. Sau đó mũi đơn thứ ba thì các bạn sẽ móc là 2 mũi vào một mũi. Và các bạn sẽ lặp lại tương tự cho đến hết hàng. Đến hết hàng sẽ nối một trượt vào mũi đơn đầu tiên để dừng lại. Hàng thứ 5 mình cũng sẽ lên một mũi bính tương tự này. Sau đó các bạn sẽ lại tiếp tục tăng tịnh tiến. Lúc nãy làm 2 mũi thì sau đó đến mũi tăng ạ. Thì bây giờ sẽ là 3 mũi, sau đó đến mũi tăng. Một mũi đơn vào một mũi đơn này, 2 này, 3 này, mũi tăng tức là 2 mũi vào một chân ạ. Và các bạn sẽ lặp lại như vậy, 3 mũi đơn vào 3 mũi đơn, sau đó là 2 mũi vào một mũi để tăng mũi và lặp lại đến hết hàng. Đến hết hàng cũng sẽ nối một trượt vào mũi đơn đầu tiên để kết thúc hàng này ạ. Sang hàng 6, hàng 6 cũng tương tự một mũi bính. Lúc nãy là 3 mũi, sau đó là một mũi tăng thì bây giờ sẽ là 4 mũi đơn vào 4 mũi đơn, sau đó 2 mũi vào một mũi và lặp lại. 4 mũi vào 4 mũi đầu tiên này. 2 3 4 ạ. Đến mũi tiếp theo sẽ là 2 mũi vào một mũi.
Và tương tự các bạn sẽ lặp lại 4 mũi vào 4 mũi đơn, sau đó 2 mũi vào 1 mũi, lặp lại thêm 5 lần nữa để đến hết hàng. Đến hết hàng mình cũng sẽ nối một trượt vào mũi đơn đầu tiên để kết thúc hàng này ạ. Tiếp tục sang hàng thứ 7. Hàng thứ 7 mình cũng sẽ móc một bính này. Sau đó các bạn tăng mũi tương tự. Hàng trước thì mình đang làm 4 mũi, sau đó 2 mũi vào một chân, thì bây giờ sẽ là 5 mũi, sau đó thì 2 mũi vào một chân. 1 2 3 4 5, rồi 2 mũi vào một chân tiếp. Và các bạn lặp lại tương tự 5 mũi đơn vào 5 mũi đơn, sau đó 2 mũi vào một mũi, và lặp lại tiếp tất cả 5 lần nữa để đến hết hàng. Đến hết hàng mình cũng sẽ nối một trượt vào mũi đơn đầu tiên để kết thúc hàng này ạ. Sang hàng thứ 8 mình sẽ móc một mũi bính này và tăng mũi tiếp tục 2 4 5, thì bây giờ sẽ là 6 mũi đơn vào 6 mũi đơn, rồi 2 mũi vào một chân, thì 6 mũi này, 1 2 3 4 5 6. Sau đó thì 2 mũi vào một mũi ạ. Và các bạn sẽ lặp lại như vậy cho đến khi hết hàng. Đến hết hàng mình cũng sẽ nối một trượt vào mũi đơn đầu tiên để kết thúc hàng này ạ. Hàng thứ 9 thì các bạn sẽ móc lên một mũi bính ạ. Hàng này mình sẽ không tăng mũi nữa, các bạn móc một mũi đơn vào mỗi mũi đơn, nhưng mà mình sẽ móc để tạo một cái đường vắt dây tạo răng cưa như thế này ạ. Thì đầu tiên các bạn sẽ móc một mũi đơn vào mũi đơn đầu tiên ạ. Sau đó nhá, các bạn để dây ở phía sau này, sau kim này, các bạn vòng quanh qua như bên này, rồi móc một mũi đơn, lặp lại tương tự như vậy, một mũi đơn, cứ như thế nhá. Cứ như vậy thì các bạn sẽ lặp lại cho đến mũi cuối cùng ạ. Cuối cùng thì các bạn sẽ cũng móc vòng dây qua nhé, nhưng mà mình sẽ móc mũi trượt vào cái mũi đơn đầu tiên ạ. Nó sẽ hơi khó móc một chút. Và mình xong. Sau đó thì mình sẽ giấu chỉ, và các bạn sẽ móc giúp mình là tổng cộng 8 cái mảnh móc như thế này nhé. Đây là 7 mảnh móc thì mình sẽ dán chúng lại theo cái vị trí như thế này. Tuy nhiên ý, thì các bạn sẽ đây nhá, khi mà mình để ngửa thì nó sẽ như thế này, thì khi mà các bạn sẽ hơi xô nó như thế này một chút để nó đứng lên ạ, để nó tạo thành cái thành của cái bát ấy, nó sẽ đứng lên một chút, chứ không còn khi nằm thì nó sẽ hơi xòe ra nha, thì mình co vào một chút để nó có thể đứng nhá. Thì các bạn sẽ dán. Thì để tránh cái tình trạng mình bị dán hỏng ấy, thì các bạn có thể mình chỉ dán ở một điểm, các bạn bắn keo ở một điểm thôi, nhỏ thôi, sau đó để mình đính vào trước, để khi mà nếu mà các bạn có bị cảm thấy là cái việc dán này của mình nó chưa ổn ý, thì mình có thể dùng máy sấy và sấy cho nó chảy ra rồi mình dán lại nhé. Thì các bạn sẽ dán 7 cái để quay vào thành một cái vòng thành bát giúp mình. Mình sẽ được như thế này. Thì sau khi các bạn đã thấy nó cân đối và ổn rồi, thì các bạn sẽ bôi keo và dán khít các cái đường viền này vào luôn cái mảnh này nhá, để nó cố định. Tương tự với cái mặt ngoài này cũng thế. Miết chặt để cho nó dính chắc vào nhá. Và cứ như thế các bạn sẽ dán hết ạ. Cuối cùng thì các bạn sẽ dán mảnh thứ 8 vào chính giữa như thế này.
là mình sẽ hoàn thiện xong cái bát hoa của mình. Như vậy là mình đã hoàn thiện xong chiếc bát hoa này rồi nhá. Chúc các bạn thành công ạ. Và đừng quên like, share và subscribe kênh YouTube của mình Crochet by Trang My nếu các bạn thích những cái video của mình. Cảm ơn các bạn rất là nhiều ạ.